Triệu Lệ Dĩnh bị bắt gặp không trang điểm tại một nhà hàng cao cấp, báo hiệu một sự lột xác. Gần đây, một cư dân mạng may mắn bất ngờ bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh không trang điểm tại một nhà hàng cao cấp ở Thượng Hải. Cô trông thon thả, nhưng vẻ ngoài không trang điểm của cô thiếu đi sức hút như trên màn ảnh. Trở lại những năm 1980, các nữ diễn viên Hồng Kông và Đài Loan dường như sở hữu thần thái tự nhiên. Vẻ đẹp tự nhiên và khí chất độc đáo của họ dễ dàng chinh phục khán giả ngay cả khi không trang điểm. Ngược lại, nhiều người nổi tiếng ngày nay trông khá giản dị trước và sau khi trang điểm. Trông giống như một người bình thường. Cô không còn tỉ mỉ chăm chút vẻ ngoài để duy trì vẻ đẹp vĩnh cửu nữa. Tôi tin rằng sự thay đổi này có thể báo hiệu một hướng đi mới cho cô. Khởi đầu cho một sự chuyển mình trong sự nghiệp. Sự chuyển đổi từ việc tập trung vào vẻ ngoài sang tập trung hơn vào nội tâm phản ánh sức mạnh nội tâm ngày càng lớn mạnh của cô và sự thấu hiểu rõ ràng hơn về bản sắc của chính mình. Trong ngành giải trí, một thế giới đầy rẫy cám dỗ và cạnh tranh, nhiều minh tinh nữ thường e ngại vẻ ngoài tự nhiên và già nua, nên dựa dẫm quá nhiều vào trang điểm và bao bì để duy trì hình ảnh. Tuy nhiên, đối với những nữ diễn viên thực thụ, công việc chính là nền tảng, và họ ưu tiên chất lượng cũng như hình ảnh của mình. Sự lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn thể hiện sự thấu hiểu sâu sắc và cam kết bền bỉ của cô đối với ngành giải trí. Cô hiểu rằng chỉ bằng kỹ năng diễn xuất vững chắc và những tác phẩm xuất sắc, thay vì chỉ dựa vào vẻ đẹp bên ngoài, cô mới có thể để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả. Sự trở lại với bản chất diễn xuất đích thực này của cô xứng đáng được khen ngợi và ghi nhận. Tôi tin rằng trong những năm tới, cô sẽ tiếp tục khiến công chúng kinh ngạc với nhiều tác phẩm chất lượng cao hơn và viết nên chương huy hoàng của riêng mình. Tin tức về việc Ngô Kỳ Long thành lập công ty tiệm cầm đồ cảm xúc Tiểu Lý vào năm 2016. Khoản đầu tư 100.000 nhân dân tệ từ tình bạn đã nhân lên 500 lần. Và Triệu Lệ Dĩnh đã tận dụng một canh bạc may mắn để tạo nên khối tài sản 50 triệu nhân dân tệ. Khoản đầu tư ban đầu xuất phát từ mối quan hệ cá nhân này không chỉ mang lại cho Triệu Lệ Dĩnh một khoản tiền kết xù mà còn thắp sáng sự nghiệp đầu tư của cô. Câu chuyện bắt đầu bằng một lời mời. Lý Lệ Dĩnh, hãy đầu tư 100.000 nhân dân tệ vào công ty tôi với 1% cổ phần. Điều gì đã khiến khoản đầu tư bình thường, tưởng chừng như không có tham vọng từ cả hai phía, một sự giúp đỡ từ bạn bè, trở thành một ví dụ điển hình về đầu tư xuyên biên giới trong ngành giải trí? Làm thế nào mà Triệu Lệ Dĩnh đã vươn lên từ cơ hội may mắn này đến con đường tự do tài chính? Hãy cùng khám phá logic và lý lẽ đằng sau câu chuyện làm giàu đáng kinh ngạc này. Hồi đó, Ngô Kỳ Long được coi là một nghệ sĩ nghiện công việc. Sau nhiều năm vật lộn trong ngành giải trí, Ngô Kỳ Long bất ngờ nảy ra một ý tưởng. Anh quyết định vượt ra khỏi việc chỉ xuất hiện trên truyền hình và phim ảnh để trở thành một người đàn ông có sự nghiệp, thành lập công ty riêng. Tuy nhiên, những ngày đầu khởi nghiệp có thể không suôn sẻ như một số người vẫn tưởng. Khởi nghiệp đòi hỏi tiền bạc và mối quan hệ, và Triệu Lệ Dĩnh tình cờ lại là một nhân tố chủ chốt. Bạn nên nhớ rằng Triệu Lệ Dĩnh chưa nổi tiếng như bây giờ. Cô chỉ là một gương mặt mới tương đối vô danh, và những vai diễn của cô thậm chí còn chưa thể sánh bằng những ngôi sao đình đám. Nhưng Ngô Kỳ Long có con mắt tinh tường nhìn người, tin tưởng rằng cô sẽ đạt được những thành tựu to lớn trong tương lai, nên anh đã đề nghị đầu tư chân thành, đầu tư tối thiểu 100.000 nhân dân tệ. Tôi sẽ cho anh 1% cổ phần trong công ty, như thể chúng ta chỉ là bạn bè thôi. Triệu Lệ Dĩnh do dự, nhưng ấn tượng trước sự nhiệt tình của anh và nền tảng mà Ngô Kỳ Long đã xây dựng nhờ sự nổi tiếng của anh trong những năm qua, cô quyết định, vì chúng ta đã ở đây rồi, và đầu tư. Từ đó, hành trình đầu tư của nam diễn viên trẻ này, người mới ra mắt với vai trò diễn viên phụ, đã bắt đầu. Một số cư dân mạng đã đùa rằng đây là lần đầu tiên Triệu Lệ Dĩnh được nếm trải bàn tay vàng của sự giàu có, một bước ngoặt bất ngờ. Một số người khen ngợi lòng dũng cảm của cô, trong khi những người khác đặt câu hỏi, liệu một khoản đầu tư thân thiện như vậy có thực sự đảm bảo lợi nhuận không? Vài năm sau, câu trả lời đã được tiết lộ, công ty của Ngô Kỳ Long đã thực sự cất cánh, và vượt xa mong đợi của mọi người. Từ các chương trình tạp kỹ đến sản xuất phim điện ảnh và truyền hình, anh dường như sở hữu một khí chất của một người dẫn đầu, dẫn dắt công ty đến nhiều điểm nóng, từ một đội ngũ R&D nhỏ bé trở thành một công ty tầm trung trong ngành. Kế hoạch chiến lược của Ngô Kỳ Long đã trở thành một ví dụ điển hình cho sự trở lại, và khoản đầu tư thân thiện 100.000 nhân dân tệ của Triệu Lệ Dĩnh đã tăng gấp 500 lần trong cuộc chiến vốn này, hiện được định giá khoảng 50 triệu nhân dân tệ. Phần bình luận trực tuyến bùng nổ trong sự phấn khích. Những người trước đây từng chế giễu cô là người mới vào nghề giờ đây đã bị tát vào mặt. Một số người hâm mộ thậm chí còn bình luận, vậy ra các sao nữ cũng có thể đặt cược, nắm giữ nhiều cổ phiếu hơn mới là chìa khóa. Tất nhiên, không phải ai cũng hào hứng với khoản đầu tư thành công này. Một số người cho rằng điều này phần lớn là do may mắn, nếu công ty của Ngô Kỳ Long không phát triển, 100.000 nhân dân tệ của Triệu Lệ Dĩnh có lẽ đã bị lãng phí. Bản thân Ngô Kỳ Long từng nói đùa, Lý Dĩnh đã kiếm được lợi nhuận, còn tôi mới là người xui xẻo.
Triệu Lệ Dĩnh mới phát hiện ra thực tế phức tạp hơn cô tưởng rất nhiều. Đầu tiên, sau khi tin tức bùng nổ lan truyền, cô không chỉ phải đối mặt với những lời chúc mừng mà còn là làn sóng dư luận về việc phân phối tài sản của người nổi tiếng. Một số người cho rằng các khoản đầu tư xuyên biên giới của người nổi tiếng có sự thông đồng, trong khi những người khác lại chỉ ra khả năng có mối quan hệ và giao dịch nội gián đằng sau sự giàu có đột ngột này. Một số người thậm chí còn đào lại các bài đăng trên mạng xã hội của cô từ vài năm trước, đặt câu hỏi liệu Triệu Lệ Dĩnh có đang bí mật đánh dấu khoản đầu tư vào các tác phẩm của mình để quảng bá hay không. Điều đáng lo ngại hơn nữa là sự thiên vị này không chỉ giới hạn ở Triệu Lệ Dĩnh. Trên thị trường vốn, nhiều người nổi tiếng và nghệ sĩ nắm quyền kiểm soát các công ty bắt đầu cùng nhau nhận lỗi, thậm chí còn gây áp lực đòi hỏi phải thay đổi quy định. Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ bình tĩnh, công khai tuyên bố, hãy để những người chuyên nghiệp xử lý các vấn đề chuyên môn. Cô từ chối giải thích thêm về sự thất vọng trong lòng. Điều thú vị là, mặc dù nhiều người bình thường bày tỏ sự ghen tị, nhưng thực ra họ lại biết rất ít về hoạt động của các dự án đầu tư của người nổi tiếng này. Những bình luận như, nhìn Triệu Lệ Dĩnh dễ dàng kiếm được 50 triệu, cảm giác như toàn bộ tiền tiết kiệm của chúng ta đã bị lãng phí. Nhiều bình luận trong số này kèm theo hơn 100 biểu tượng cảm xúc giơ ngón tay cái. Điều này đã dẫn đến những lời chỉ trích, người nổi tiếng kiếm tiền dễ dàng thông qua giao thông. Nhưng tại sao người bình thường lại không thể điều khiển trò chơi cuộc sống? Những đoạn văn tưởng chừng như không liên quan này đã vô tình khơi mào một cuộc tranh luận công khai về một người kiếm được hàng triệu, hàng ngàn người làm việc chăm chỉ. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh không phải là một nhà đầu tư tìm kiếm lợi nhuận nhanh chóng. Sau khi nếm trải vị ngọt ngào từ thành công của Ngô Kỳ Long, cô chuyển hướng sang đầu tư xuyên biên giới vào các lĩnh vực khác, lần này nhắm vào thị trường tiêu dùng đại chúng. Năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh hợp tác với người bạn thân Dương Tử. Nhà hàng mang phong cách toàn sao, nội thất được trang trí giống như bối cảnh trong phim cổ trang, với ảnh tĩnh của hai diễn viên được treo trên tường, và người hâm mộ đùa rằng các món ăn là đạo cụ, không phải đồ ăn. Quả thực, với thiết kế tinh tế và sự hiện diện của hai ngôi sao nổi tiếng, nhà hàng đã thành công ngay từ đầu. Doanh thu ngày đầu tiên vượt quá 1 triệu nhân dân tệ không phải là điều gì mới mẻ. Các chi nhánh tiếp theo ở các thành phố lớn như Hàng Châu, Thượng Hải và Quảng Châu đã kiếm bộn tiền. Ấn tượng hơn nữa, một số người đã gián tiếp tính toán kỹ năng thu nhập thụ động của họ. Các nguồn tin tiết lộ rằng chỉ riêng tiền nạp thẻ thành viên đã vượt quá 10 triệu nhân dân tệ. Triệu Lệ Dĩnh và Dương Tử đã đạt được con dao hai lưỡi lợi nhuận vốn và phí bảo hiểm thương hiệu. Bạn có nghĩ rằng họ chỉ kiếm lời từ người hâm mộ của mình không? Sai rồi. Trong vài năm qua, hoạt động hàng ngày của họ đã thu hút một lượng khán giả đáng kể, với nhiều người đến từ các quận và thành phố lân cận để trải nghiệm nhà hàng, một số thậm chí còn coi đây là một điểm du lịch. Tuy nhiên, kịch bản nào cũng có những khúc quanh co. Dữ liệu trong ngành cho thấy tuổi thọ của các nhà hàng nổi tiếng trên Internet nhìn chung khá ngắn trong những năm gần đây, sức hút của ngôi sao, xét cho cùng, là hữu hạn, và chất lượng sản phẩm mới là yếu tố quyết định thực sự. Nhà hàng cá nướng của Triệu Lệ Dĩnh cũng được cho là thiếu sự đổi mới và các món ăn bán chậm, dẫn đến những đánh giá kém từ một số thực khách không phải là người hâm mộ. Điều này đặt ra một thách thức mới cho những người như Triệu Lệ Dĩnh. Làm thế nào để chuyển đổi từ một nền kinh tế lấy người hâm mộ làm trọng tâm sang một mô hình vận hành thương hiệu bền vững và lành mạnh? Đúng như dự đoán, khi làn sóng nổi tiếng dần lắng xuống, chuỗi nhà hàng cá nướng của Triệu Lệ Dĩnh và Dương Tử bắt đầu đối mặt với hai thách thức lớn. Một mặt, thị trường nhà hàng cạnh tranh khốc liệt khiến việc kinh doanh trở nên khó khăn. Nhiều nhà hàng lâu đời trong cùng ngành đang phải đối mặt với biên lợi nhuận giảm sút, và với lượng khách hàng giảm sút, doanh nghiệp của họ chịu áp lực đáng kể. Mặt khác, vấn đề quản lý lại tràn lan. Một số chi nhánh bị khách hàng phản ánh trên mạng xã hội về món ăn bị biến dạng và dịch vụ kém, dẫn đến làn sóng đánh giá tiêu cực. Câu hỏi ngày càng nhiều. Liệu người nổi tiếng có thực sự hiểu về quản lý kinh doanh? Họ có thể tồn tại được bao lâu nếu chỉ dựa vào sự cường điệu? Nhìn sâu hơn vào ngành này, ta thấy tuổi thọ trung bình của một nhà hàng khởi nghiệp nổi tiếng trên mạng không quá 3 năm. Rõ ràng, nếu khoản đầu tư của Triệu Lệ Dĩnh thất bại, những dự án tương lai của cô có thể sẽ kết thúc. Điều thú vị hơn nữa là người hâm mộ Dương Tử và Triệu Lệ Dĩnh thỉnh thoảng lại tranh cãi nảy lửa trên mạng về mối quan hệ hợp tác của họ. Một người hâm mộ Dương Tử bình luận: sao cứ cảm thấy Lý Dĩnh kiếm được nhiều tiền hơn Dương Tử vậy? Ngược lại, người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh nhấn mạnh, khi Lý Lệ Dĩnh khởi nghiệp, Dương Tử đã được hưởng lợi. Mối quan hệ kinh doanh giữa hai nữ minh tinh này bất ngờ gây ra một cuộc tranh luận sôi nổi trong cộng đồng người hâm mộ. Liệu sức mạnh ngôi sao có thực sự là một cỗ máy chuyển động vĩnh cửu? Rõ ràng là không. Mặc dù các khoản đầu tư hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh phần lớn là nhờ vào khả năng ra quyết định thông minh và thực hiện mạnh mẽ của cô, nhưng chúng cũng phần lớn là sự kết hợp giữa tầm nhìn và may mắn. Câu hỏi đáng suy ngẫm là,
Cuộc phiêu lưu đầu tư mà cô ấy dấn thân vào liệu có phải là thử thách đối với những khả năng đa dạng trong việc lập kế hoạch nghề nghiệp, hay chỉ đơn giản là đánh cược vào một thị trường béo bở? Đối với người bình thường, trong bối cảnh thị trường ngoại tuyến thực sự, câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh dường như giống một sự kiện có xác suất thấp hơn. Làm thế nào hiệu ứng người nổi tiếng có thể tạo ra giá trị lâu dài có lẽ là một câu hỏi cần được nghiên cứu sâu hơn, vượt ra ngoài ranh giới ngành nghề. Trong khi những người nổi tiếng đang kiếm bộn tiền từ các khoản đầu tư xuyên biên giới, liệu điều này có vô tình khiến giấc mơ khởi nghiệp của những người bình thường trở nên khó khăn hơn không? Bạn nghĩ sức mạnh làm giàu của người nổi tiếng là dấu hiệu của cơ hội hay lợi thế cạnh tranh? Hãy cho chúng tôi biết trong phần bình luận.